bà chim điệp xua bằng phone tầng ở này bà chẳng ngày đi pro ô tô thể bà chẳng bàn nôm bằng phone tầng ở này là ngày một bữa ca chuột chuột bà rồi chun này chun than euro cả bà chẳng rồi chun này cứ chia rồi chun QX56 này Infiniti bà chẳng QX56 chẳng số bằng phone tầng ở này bà nè tầng tham đan tu sana tầng ở này bà bong xôm rịp xua bong bay xua xôm xua bong tích là nứng khôi chạy đây bong khôi tiếng hàng khôi con hao này con hao này khang nào đây bong thằng một này khang một này cho ta bong thưa ca chua chua vía đôi được việc này đây bong làm bây ở việc bạt lư rồi có giang mạch đây bong nhưng thật đo vì mưa vì sân đấy bà sân dương khơi thao vì khối dương ai chua chua vía được ai đô tham mấy món bò này đô tham mấy món này bà chua chua là ba này này bà chẳng ở con bóng bà chẳng số một ôn tại đi tam đan sẽ cảm phim bà không cá đọc còn hai rồi bà bỏ chuyến Infiniti bà ta có chân tông bà ní cứ chỉ còn hai một ôn đã chiên cột cặp bông tuyệt cả đỏ nữa bà chẳng được nó khôi còn hai lần bà đai môi đấy con bò cả eo luôn này bọc bay cũng dân ra việc đó chúng ta xua này là việc cho đam đạo đi nè tí nó tí ít con bọc sao vậy
kia. Maybe. Lạng sát vậy, tôi cho mạng ấy lạng sát vậy. Anh nghe hả? Thầy vô anh nè. Đây nè, Bằng anh mưa một thứ nè. người mình cam tí cho anh. Tính á. Anh đi đâu không? Chút quá. Quay xua nó là kèm. Vay tôi với mưa thôi. Lít đại. Chọp lại. Hả? Nó ngọt xe đò này. Này một đạm bót chết camera tí. Nhưng mà cắt cháo lên xong lấy nữa không? Ui. Kìa bên. Nè tiêm mồm mồm. Bàn bạc chênh vào ấy. Chênh đi. Chênh. Chênh đi một thứ. Đi. Đi ra. Hai vía nè đây mà hai kia như đây khai rồi như đúng không? Nè nè. Hay tiền hai này khang tiền mất đâu đây tới đánh không? Cục ra. Anh xin là thích đi. Tăng khang. Tăng sao đi tới nha. Nha ba này. Con ơi. Chó ba kìa. Không bao ta nhưng mà ta. Lấy cần hai bạn đo chênh mới bỏ xong xuôi bón tích ta cần hai nó mày trái bỏ vì khô chứ có vì chẳng mày trái Bởi vì lư nó bỏ này. Đặc biệt chắc dân thử mày trái bỏ. Đâu? Đồ bị trao nó bỏ này. Này, con bỏ này. Bà, này cứ chia sẻ cam phim để chiên chạp còn hai là ngày mày trôi bà. Còn hai là ngày hai mà tới cái bông này. Bà. Chẳng xôm bà nó tam đàn ta còn nếm. Bà, chẳng ta vì nhìn lại cái này là ngày xét là ô bà đang tiền này.
đó này thì một cái muối mày mày chết đây mọi người một lại lươn con món thích ra bạn chẳng một to bị chiên còn bạn bỏ đồ má lấy còn hai thì bạn nhặt lỗ ấy bạn chẳng một chạy tha còn hai một lúc nhiên phải tham này là cái nhặt bạn chẳng sống mà kun chụp ca tus na bạn nói video mới linh bạn chẳng sống trong việc điều vậy